Tại sao đàn ông lại mất đi xương dương vật, một cấu trúc từng cực kỳ quan trọng trong quá trình tiến hóa? Trong thế giới động vật có vú, xương dương vật từng là vũ khí tiêu chuẩn của giống đực. Đây là một chiếc xương nhỏ, dài chưa tới 10 cm, nhưng lại giúp 98% các loài động vật có vú đực hoàn thành việc giao phối nhanh chóng trong thời kỳ động dục, thậm chí có thể cùng lúc thụ tinh với nhiều bạn tình. Các nghiên cứu cho thấy, cho đến cách đây khoảng 700.000 năm, tổ tiên loài người vẫn còn giữ lại cấu trúc này. Nhưng từ khi con người bắt đầu đứng thẳng và di chuyển bằng hai chân, chiếc xương này dần trở thành gánh nặng. Việc chạy nhảy có thể khiến nó bị va đập và gãy, và các hoạt động thường ngày cũng khiến nguy cơ chấn thương tăng cao. Quan trọng hơn, con người đã tiến hóa để có khả năng giao phối quanh năm, không còn bị phụ thuộc vào chu kỳ sinh sản theo mùa. Vì thế, xương dương vật, thứ từng cực kỳ quan trọng, dần mất đi giá trị sinh tồn, và theo thời gian, nó đã biến mất khỏi cơ thể người. Cùng với xương dương vật, chiếc đuôi, từng dùng để giữ thăng bằng, cũng dần biến mất. Khoảng 3 triệu năm trước, khi tổ tiên chúng ta bắt đầu đứng thẳng, đuôi người đã rút ngắn dần thành 3 đến 5 đốt xương cụt. Trong quá trình này, dù phải đánh đổi sự nhanh nhẹn vốn có, chúng ta lại giải phóng được đôi tay, mở ra khả năng sử dụng công cụ, mang theo thức ăn và làm nhiều việc khác. Giống như vậy, khi không còn thường xuyên leo trèo trên cây, loài người cũng không còn cần đến cơ bắp dài nối từ cẳng tay đến lòng bàn tay, từng giúp linh trưởng bám cành chắc chắn. Hiện nay, cơ bắp này đã biến mất ở 15% dân số hiện đại. Bạn có thể thử kiểm tra, hãy trụng ngón cái và ngón út lại. Nếu ở mặt trong cổ tay không nổi lên gân rõ rệt, thì có nghĩa bạn đã hoàn tất bước tiến hóa này. Không chỉ vậy, tai người cũng đã có sự thay đổi rõ rệt. Phần lớn chúng ta chỉ có thể cảm nhận sự co nhẹ của cơ tai phía sau, nhưng không thể tự điều khiển tai di chuyển. Trong khi đó, các loài như thỏ, chó lại có thể xoay và định hướng tai cực kỳ chính xác để nghe âm thanh. Một ví dụ khác là mí mắt, một lớp màng trong suốt từng giúp bảo vệ mắt, giờ đây chỉ còn là một nếp gấp nhỏ ở góc mắt của con người. Còn hai bộ phận thú vị hơn nữa là răng khôn và ruột thừa. Hàng trăm ngàn năm trước, tổ tiên chúng ta chủ yếu ăn thực vật cứng, rễ cây, hạt khô, nên răng khôn có vai trò nhai nghiền quan trọng, còn ruột thừa giúp cơ thể tiêu hóa cellulose trong thực vật. Nhưng khi con người học được cách nấu chín thức ăn, món ăn trở nên mềm và dễ tiêu hóa hơn, khiến cả răng khôn lẫn ruột thừa dần mất đi chức năng ban đầu và từ đó bắt đầu thoái hóa. Tất cả những thay đổi này là minh chứng rõ rệt cho sự tiến hóa không ngừng của cơ thể người theo nhu cầu sinh tồn và thích nghi với môi trường sống mới. Đăng ký kênh để biết thêm nhiều kiến thức hữu ích nữa nhé.